chuyển từ Ephesus tới Thổ Istanbul thì mình chọn đi xe bus đường dài, thời gian là khoảng 10 tiếng để di chuyển qua 2 chặng. Hello các bạn, mình đang ở trên quảng trường, giờ là mình cái McDonald's mình đang sáng, rồi sau đó mình sẽ đi tham quan cái điểm tiếp theo. Mình đang ở trước cái tòa nhà này. Đây là trước đây thời xưa là nó là một nơi chứa nước của thành phố, và ngày nay thì người ta đã bơm lấy hết nước ra rồi và nó để trở thành một điểm tham quan du lịch. Các bạn hãy cùng mình đi vô khám phá nha. Khu di tích cổ hầm chứa nước ngầm Basilica. Nó được gọi với nhiều tên như là cung điện nước, cung điện bị đắm, nhưng thực chất nó là một cung điện ngầm, là một hệ thống bể chứa nước dưới thời La Mã, được xây dựng vào khoảng thời gian 532 sau công nguyên, thuộc triều đại Byzantine. Nhưng ngày nay nó không còn là bể chứa nước của thành phố Istanbul nữa, mà nó trở thành một trong những địa điểm du lịch hấp dẫn đối với du khách. Trần của hầm chứa nước này được chống đỡ bằng những cây cột bằng cẩm thạch, và mái mòn của hầm chứa nước này có hình dáng giống như những các nhà thờ ngày nay, một kiểu kiến trúc của La Mã. Nhưng mà khá là tối này. Nè, em đứng đây nè, thấy em rõ không? Không. Hả? Nhìn giống ma hay gì đó. Thật có tưởng tượng, những cây cột đá này lại có niên tuổi hơn 1.500 năm. Cây cột đá này được gọi là cây cột đá nước mắt. Điều đặc biệt thú vị của cây cột này là nó luôn ẩm ướt so với những cây cột khác, và người ta cho rằng đó là những giọt nước mắt khóc cho những người nô lệ đã chết khi xây dựng những công trình này. Mặc kệ câu chuyện này thật hay giả, nhưng để xây dựng những công trình đồ sộ như thế này, người xưa đã hy sinh rất nhiều máu và nước mắt. Còn cây cột này lại mang hình đầu của nữ thần Medusa với tư thế chổng ngược. Nữ thần Medusa là một trong nữ thần của thần thoại Hy Lạp, với đầu người và có mái tóc là những con rắn. Với những ai từng xem qua bộ phim Inferno, Hỏa Ngục, một trong những series của phim Thiên Thần và Ác Quỷ của tác giả Dan Brown, thì các bạn sẽ có thể nhận ra rằng đây là bối cảnh được lấy trong phần cuối của bộ phim, với nhân vật chính đang tìm cách ngăn chặn một con virus nhân tạo phát tán sẽ gây ra một thảm họa cho loài người. Rời đi căn hầm chứa nước kỳ bí, địa điểm tiếp theo chúng tôi làm viện bảo tàng Hagia Sophia với một mái vòm rất lớn mang đậm chất kiến trúc của triều đại La Mã Byzantine. Cuối cùng cũng có được tấm vé. Xếp hàng hơn cả tiếng đồng hồ mới mua được đó. Thật là khổ. Dài luôn. Đi vào cái mùa này các bạn phải chấp nhận là nó rất là đông khách ha. Xếp hàng mua được tấm vé đã đổ hết mồ hôi hột. Bây giờ lại tiếp tục xếp một hàng dài đằng đặc để vào cổng. Đúng là tự mình hành xác mình mà. Hello các bạn, đây là những cái cột mà của người cổ đại họ xây, là đền đa thần của những người Hy Lạp. Và sau khi cái nhà này nè, người Thiên Chúa giáo đã tới và họ đã phá bỏ đi những thứ này,
và họ xây bằng những tượng của Chúa. Đây là những cái bức tranh mà thời những người Thiên Chúa giáo đã vẽ và dựng trong cái ngôi đền này trước khi người Hồi giáo họ xâm chiếm và họ đã phá bỏ đi. Và hiện tại thì căn nhà thờ này đã thay bằng những cái biểu tượng của bên Hồi giáo, và những cái hình của Thiên Chúa giáo này hầu như là đã bị xóa bỏ, bị sơn chồng lên. Thấy là điều ngạc nhiên là khi mà giữa trong cái ngôi đền này có cái biểu tượng của Chúa Giêsu và bên này là biểu tượng của Hồi giáo đều chung một chỗ. Ngôi đền này có rất nhiều lịch sử pha trộn giữa Thiên Chúa giáo và Hồi giáo, các bạn sẽ thấy đó. Sau này thì người Hồi giáo họ chiếm ngôi này và họ thay đổi, họ đã sơn phết lại cái tường và họ thay đổi những cái biểu tượng này và biến thành cái ngôi đền Hồi giáo. Sau này khi mà Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ được thành lập thì chính phủ họ mới quyết định là cho nó thành viện bảo tàng, vì hai bên đạo Hồi và Thiên Chúa giáo đều tranh giành cái ngôi bảo tàng này, muốn biến nó thành cái thánh đường Hồi giáo hoặc là Thiên Chúa giáo. Những cái hình Thiên Chúa giáo họ sẽ được phục sinh, là những cái lớp sơn mà sẽ bị chóc bỏ để lấy lại những hình của Thiên Chúa giáo. Và cho nên là cái ngôi bảo tàng này khá đặc biệt, là có nền văn hóa của pha trộn Thiên Chúa giáo và Hồi giáo chung một chỗ. Những hình ảnh vừa rồi là cái khu bảo tàng, và bây giờ mình sẽ đi cái nhà thờ của Hồi giáo ở chỗ này. Đây, ở phía sau lưng mình đó là cái nhà thờ của Hồi giáo, và mình sẽ qua đường đi qua phía bên kia. Bây giờ thì mình sẽ đi phá mấy con chim này chơi. Phía trước là cái thánh đường của Hồi giáo. Cảnh sát bên này ghê quá ha, cầm súng rồi ra đường rồi kiểm tra giấy tờ. Theo quy định của thánh đường đạo Hồi thì khi phụ nữ vào tham quan, tất cả du khách nữ đều phải đeo khăn trùm đầu.
Hello các bạn, mình đang vô cái thánh đường của Hồi giáo ở Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ. Thật đáng tiếc là tất cả những cái nhiều công trình vẫn còn đã sửa chữa, cho nên là mình đã không quay được hết cái toàn cảnh cho các bạn xem. Và bây giờ thì mình sẽ xếp hàng đi vô. Bây giờ để gửi giày ra để đi trên trần, không có được mang giày vào. Tại vì đây là khu vực cầu nguyện. Đây là khu vực cầu nguyện nên không cho mang dép nha các bạn. Các bạn phải cởi giày và bỏ giày vô bao. Thật đáng tiếc là trong này đang sửa chữa rất là nhiều, cho nên là mình không có quay được nhiều những cái hoa văn, những cái công trình độc đáo, những cái hoa văn độc đáo của cái nhà thờ này ha. Chỉ ở khu này mình chỉ quay được một ít thôi, còn toàn bộ là đều bị rào lại và sửa chữa, và họ thay bằng những cái hình vẽ, cho nên là mình không có quay được nhiều đó. Điều mình khá ngạc nhiên là rất nhiều người ở trong khu vực cầu nguyện thì họ ngồi chơi điện thoại, ngồi nằm dài la lết, rồi những đứa trẻ họ nằm dài trên sàn. Mình thấy có vẻ nó còn thoải mái hơn là đi chùa, đi Phật, đi nhà thờ ha. Đó là con nít nó vô chơi thoải mái luôn, chơi giỡn gì xèo, giờ cầu nguyện chơi giỡn tùm lum luôn. Du khách có thể thoải mái ngồi nằm đứng gì cũng được đó, người ta ngồi trong đây đã. Các bạn, mình đã tới cái Kapalikasi. Đây là một cái chợ của hồi xưa này đó. Đây còn gọi là Grand Bazaar. Hello các bạn, mình đang ở trong cái shop Lemland. Mình đang mua cái bánh kẹo này rất là ngon ha các bạn ha. Đó, mình đã thử rất nhiều đồ ăn rất là ngon, và mình đã. These are different types of fruits. Hey, this guy. Hi, how are you? Welcome to Turkey. I have a YouTube channel. Thank you. That's okay, right? Thank you. Các bạn, nếu mà các bạn tới đây á, các bạn nên mua cái này nè, rất là ngon, rất là ngon, cái này rất là ngon. Mình đã thử rồi, cái này nó không quá ngọt và nó cái vị nó rất là ngon, rất là tuyệt vời. Các bạn nên ghé. Thank you very much. Nice. Khu chợ này có một cái điểm khá đặc biệt là những người được bán hàng toàn là đàn ông. Và khu chợ này là một khu chợ cổ thuộc dạng lớn bậc nhất thế giới và có tuổi đời hơn 550 tuổi. Và trong khu chợ này đã có hơn 4.000 shop. Nếu bạn muốn đi thăm hết tất cả các shop, bạn cần ít nhất là khoảng hơn 1 đến 2 ngày. Và chợ này nó nổi tiếng đến mức là hàng năm nó đón tiếp tới hàng chục triệu khách du lịch. Các cửa hàng ở đây cũng nổi tiếng chặt chém không kém gì các shop ở chợ Bến Thành. Nếu các bạn mua đồ ở đây thì nên trả từ 1/3 cho đến 1/5 giá. Nếu chịu khó trả giá thì bạn cũng sẽ mua được với một món hàng với giá rẻ bất ngờ. Nếu bạn nào đã từng coi phim Điệp viên James Bond 007
thì các bạn sẽ thấy là có một số cảnh đã được quay ở tại nơi đây trong bộ phim với tựa đề là Skyfall. Cái ngày hôm nay mình ăn cái street food này, cây bắp gà rất là ngon ha, ngon hơn mấy bữa trước mình ăn nhà hàng nữa. Khá là dễ ăn, nó giống như bánh mì thôi. Cũng có một chút rau sống, dầu chua, xà lách, gà. Một điều thú vị khi du lịch trên eo biển này đó là bờ bên này thuộc về châu lục khác, còn phía bờ bên kia lại thuộc về một châu lục khác. Vâng, nó đúng là bờ bên này thì thuộc về châu Âu, thì bờ bên kia lại thuộc về châu Á, và nó được kết nối bởi một cây cầu. Điều thú vị khi ở trên tàu, bạn có thể nhìn ngắm hai châu lục, mang đến một cảm giác làm sao mà nó lại gần nhau đến thế, mà nó lại nằm trong lòng quốc gia Thổ Nhĩ Kỳ, thành phố Istanbul. Một điều lưu ý khi các bạn tham gia cái chuyến du hành trên sông này thì có rất nhiều các tour chào mời các bạn với giá rất là mắc, mà các bạn có thể giảm chi phí với một cái giá rẻ hơn là các bạn tham gia các phương tiện giao thông công cộng, di chuyển bằng tàu, thì với cái giá rất là rẻ mà bạn chỉ phải tốn vài lira cho cả đi và về. Và nó cũng dừng ở rất nhiều trạm, rất nhiều địa điểm, các bạn có thể xuống tàu thoải mái chụp hình rồi sau đó là đi tiếp mà không cần phải bó buộc thời gian khi mà các bạn mua tour. Vừa kết thúc cái chuyến hành trình đi tàu rất là tuyệt vời các bạn ạ. Nếu các bạn mà đi tới đây hãy đi cái chuyến hành trình trên sông, trên biển, cái vịnh rất là tuyệt vời. Và mình sẽ quay cái nhà ga cho các bạn xem. Đây nhà ga đây, tên nhà ga của đó đây. Đó, các bạn sẽ đón chuyến nhà ga này sẽ giá rẻ, chỉ khoảng mười mấy đồng khoảng cho 3 người, và chiều đi và chiều về chỉ khoảng tốn hết 10 mấy đồng thôi nhé. Bây giờ là đã là 7 giờ rưỡi rồi mà trời vẫn còn nắng chang chang gì đó. 7 giờ rưỡi tối rồi nha. Các bạn thấy vui không? Mình rất thích cái đi chơi vào cái mùa hè bên nước ngoài vậy đó ha. 7-8 giờ tối mà trời vẫn còn nắng chang chang, mình vẫn chơi được nhiều hơn, lại hơn, mình chơi được tới 10 mấy tiếng luôn. Bây giờ là mình đang lên bây giờ mình đang đi thăm một cái tháp. Bây giờ đang leo thang, sáng giờ chiều giờ đuối quá, giờ phải leo cầu thang nữa. Thấy cũng bình thường. Quay đi làm kỷ niệm. Kìa vẫn còn người trên đó kìa. Kìa đã dân xếp hàng kìa. Ở cái khỉ ở. Không dễ hả? Thì thôi. Để lên được cái tháp phải xếp một hàng dài khủng khiếp.
Oh my god. Thôi mình xin từ bỏ. Ai muốn xếp hàng để ít nhất này 1 tiếng đồng hồ, không biết lên được chưa nữa. Tháp Galata được xem là một trong những biểu tượng của thành phố Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ, được rất nhiều du khách du lịch lỉ tai nhau nhất định phải ghé thăm. Tháp còn có tên gọi thác là Christi Turris, trong tiếng Latin có nghĩa là tháp của Chúa Kitô. Gala được xây dựng từ thời Trung Cổ vào khoảng năm 1348 dưới bàn tay của những người Genova. Tháp có hình trụ, nhìn giống như là chiếc bút chì vậy đó, trông rất là hùng vĩ và tráng lệ. Thì cho tới khi thời Ottoman là vị lãnh tụ của Hồi giáo, thì khi mà đánh xuống Thổ Nhĩ Kỳ thì đã biến cái tháp này làm cái tháp quan sát, và nó đã bị 2 trận hỏa hoạn thiêu rụi vào thế kỷ 18-19 và mãi cho đến năm 1960, và chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành một cuộc trùng tu, sau đó biến nó thành một điểm tham quan du lịch. Thì nếu mà các bạn có điều kiện thì các bạn hãy lên đây xem. Thì vị trí ban phong của tháp, các bạn có thể ngắm được là toàn thành phố Istanbul, có thể ngắm được cái vùng eo biển Bosporus rộng, chia tách cái thành phố Istanbul thành 2 nửa, là một nửa bên này là bờ bên này là thuộc về châu Âu, một nửa bờ bên kia là thuộc về châu Á, tạo nên một cái kỳ quan rất là không một nước nào có thể có. Và đặc biệt là khi mà nhìn về cái buổi hoàng hôn thì các bạn sẽ thấy là nó rất là tuyệt đẹp. Nhưng mà hiện tại thì nhóm mình xếp hàng quá dài và nhóm mình cũng không đủ thời gian để mà lên. Mình còn phải về và chuẩn bị tiến hành trình tiếp theo của chặng tiếp theo, cho nên là nhóm mình quyết định là không có leo lên bộ, chỉ ở đây tham quan cái tòa tháp cho biết rồi mình đi về. Bạo động thì sao lại thấy ghê, xe bọc thép tá đã, súng nóng đầy đủ. Mình ngầu ha, là phải thiệt chứ. Em thấy cái việc mà giao súng cho người có thẩm quyền là phù hợp, thì phải như vậy, với những người đó phải mạnh mẽ như vậy mới trận tội phạm mới sợ chứ. Này giống cái đàn này của mình này. Hello, bây giờ mình đã quay trở về lại khách sạn. Hiện tại mình rất là mệt, tại vì sau khi nhóm mình tới Istanbul thì mình đã gửi hành lý khách sạn rồi, sau đó mình đi tham quan hết tất cả các địa điểm trong ngày, khoảng hơn 13 tiếng, nghĩa là mình đi từ lúc sáng cho tới tối mịt, thì để kịp tham quan hết tất cả các địa điểm trong ngày. Rồi qua sáng ngày mai thì nhóm mình tiếp tục hành trình bay sang Pháp, cho nên là hành trình rất là gấp, đòi hỏi có một cái sức khỏe rất là tốt khi mà nếu mà các bạn muốn đi tham quan trong một ngày. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và hy vọng là các bạn luôn ủng hộ mình. Hãy subscribe, like và bấm vào cái chuông để theo dõi những video sắp tới của mình. Xin cảm ơn các bạn, chúc các bạn một đêm ngon giấc và nhiều sức khỏe. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.